Màu nấm trắng quá. Còn có cả mộc nhĩ này. Nhưng mà những cây này còn rất là nhỏ nên cây sẽ không thu hoạch kỹ. Sao con chim nó thấy mình đến gần này mà nó không bay nhở? Nguyên người nó rất hết thế này. Nó không thấy. Không biết có chạm vào nó được không? Trông sợ quá. Sờ được rồi này. Ơ, sao cánh cái người nó ướt hết rồi? Chân cũng bị thương nữa. Chắc tập bay nên bị thương rồi. Mình sẽ đưa nó về để cứu, để chữa trị cho nó. Tao bôi thuốc cho nha. Không phải sợ. Ở nhà bị thương nhé. Quả to này, quả này 8.000. Con cho họ đi cho con kìa. Dạ, 41 chị ạ. Kể cả tí chơi nó mà một Được, hôm nay bọn em mới hái đấy ạ. nó vừa hái nó ăn ngọt thật. Sáng nay mình sẽ thế mình mua thêm. Cái dưa này sáng nay nó vừa hái nó mang ra phát. Nước này nó chiếu chéo vào. Cái này được 1 cân rồi chị ạ. Của chị hết 40.000. Đấy, em chào chị ạ. Không có phải. Em qua toan rồi. Con đố lấy cho bà.
Mua nào gì cháu ơi? Mua vào tí. Vâng. Đấy. Mua không vào. Con tiền dân lắm. Là 4.000 một cân. Không bán kém ạ. Đúng 40.000 ạ. Cái này về làm nào thì ăn được? Cái này để xào thịt ngon lắm ạ. Nước ở trong suối ở trên núi nó chảy, dùng nó chảy. Tưởng thì lại cái chân này cho nó mỏng nó tối. Dạ, nấm này bọn cháu đã cắt chân rồi. Giờ cô chỉ cần sơ chế cắt qua cái chân này lên là rửa là nấu ăn được thôi ạ. Cô lấy hết chỗ này ạ? Thì cô ở đây hết 30.000 cô ạ. Năm nay quạt là bán lần tối em rất là sáng ngồi quạt đấy không. Dạ, nếu mình xuống mình ra vào mình gọi không em còn mua cái này mua cân hay Cô bán củ cá này ạ? Cái to thì 50.000, cái bé thì 30.000. Vâng, sẽ bỏ số dấu đấy 2 cái nữa nhé. Cái thì 50.000 bán cái này là 50.000, cái 30.000, cái này 34, 12.000, cái 7.000 con này không được. cô ơi, con cho cô 170. Cảm ơn. Để đấy tí nữa cô buộc cho. Vâng. Đấy bán hả? Tiền bán đấy bán. Cô cảm ơn cô, đấy là cô ạ. Cảm ơn nhá. Mua rau mua cháu. Dạ, cô bán cây rau ạ? Cô bán rau giống cà chua giống này. Để phải nấu riêng cho Lấy nước cho cô đi. Thế cái này bao nhiêu tiền ạ? Cái này thôi cô lấy, cháu lấy tất thì cô lấy 20.000. Ai sợ cũng được. Con chó của cô nó hiền lắm, ai nó cũng quen được. Dạ. Cô bán con chó này bao nhiêu ạ? Cô bán 150. Con này 150. Nhìn rất đẹp nhỉ. Thôi thế cô để cho cháu cả con chó này nữa. Thế cả tiền rau cả tiền chó là 170. Vâng ạ. Ngoan lắm. Vâng. Tiền nhỉ? Dạ, cháu chào cô, cháu đi ạ. Đi thôi Mít ơi. Mít đi nào. Mít.
những cây đỗ trồng xuống cũng đã bắt đầu nảy mầm lên rồi.
Đi nha. Cá nướng cũng chín rồi. Ôi, hai con cá này cũng chín luôn rồi. Mình cũng đói bụng lắm rồi. Thôi, bỏ ra ăn thôi. Mình ơi ăn cơm thôi. Mít ơi, ăn thôi Mít ơi. Đây mà, đây mà. Ăn đi Mít. Cá nướng ngon nhờ. Đúng là cá ở suối thật là ngon.
Ôi. Ngon thật á. Con bên này nè.